Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế đến, nhiệt độ toàn cầu tăng lên. Tôi sống lại 1 tháng trước ngày tận thế và vô tình mang về không gian lưu trữ năng lượng. Kiếp trước tôi là một kẻ nịnh bợ, cho bạn gái Phương Thanh vật tư trong 3 năm. Kiếp này tôi không muốn làm kẻ nịnh bợ nữa. Bây giờ là 12 giờ đêm. Điều quan trọng nhất bây giờ là chuẩn bị mọi thứ cần thiết để sống trong ngày tận thế. Mở điện thoại để xem. Cha mẹ để lại cho tôi hơn 1.000 vạn tệ, chỉ còn lại 314 vạn tệ, một chiếc xe thể thao và biệt thự như thế này. Nhiệm vụ đầu tiên tối nay, mua càng nhiều đồ ăn nhẹ càng tốt, cho dù ngon hay khó ăn đều mua hết. Thế là tôi lái chiếc Lamborghini đến chợ đêm. Ông chủ nướng cho tôi 100 quả thận lớn, 10.000 con hàu, 10.000 gói tỏi tây. Chỉ cần là anh có thứ gì thì hãy nướng hết lên cho tôi. Tiếp theo, tôi dọn hết chợ đêm. Bước đầu tiên là tích trữ xong các loại thức ăn nhanh đã đủ để tự mình ăn mười mấy năm rồi. Tiếp theo là rút tiền mặt. Đại bá, con là Lâm Vân. Gần đây tiền hơi eo hẹp, cháu muốn rút 30% cổ phần của mình. Bác xem giá trên cùng. Dù sao vẫn chưa tới ngày tận thế, tiền mặt trong tay Lâm Vân ước tính cũng có hơn 2 tỷ. Phải dọn dẹp cho bác ta. Vân Nhi vội vàng rút tiền như vậy sao? Con thiếu tiền nói với bác. Bác cho mấy trăm vạn dùng tạm trước. Tôi nở một nụ cười thân thiện. Nếu không phải đích thân tôi nghe thấy, bác làm sao âm thầm ám toán bố mẹ tôi chứ? Tôi thực sự tin mấy cái lời vớ vẩn của bác. Vân Nhi 800 triệu nhá. 7 tỷ không thể ít hơn nữa. Nếu không ngày mai tôi sẽ mở một cuộc đấu giá. Sao cũng có thể chụp 1,5 tỷ nhỉ? Dù sao 30% cổ phần của tập đoàn Lâm chắc là có rất nhiều người động lòng. Được rồi, đại bá trả 1,5 tỷ thật sự không thể nhiều hơn nữa. Đại bá trong tay bây giờ cũng không có nhiều tiền như vậy. Mấy năm nay kinh doanh bất động sản không tốt. Chắc cháu cũng hiểu mà. Đại bác, bây giờ con viết hợp đồng, ngày mai lúc 8 giờ sáng, bác mang tiền đến đây ký là được rồi. Sau khi cúp điện thoại, bên này đại bá cười lớn. Lâm Vân là một tên ngốc. Mình nói cái gì nó tin cái đó. 30% cổ phần đó có giá trị thị trường tối thiểu là 2,2 tỷ. Hắn lập tức gọi điện thoại quyên tiền. Đợi ngày này đã 30 năm rồi, làm sao có thể không đồng ý. Ngày hôm sau tôi ký xong hợp đồng với đại bá tôi phát hiện ra sau khi tôi trùng sinh, đánh thức kỹ năng nhận thức không gian thứ hai, từ vài mét vuông không gian, tốc độ tăng trưởng đến bán kính 1.000 km. Đây là khái niệm này là gì? Zeda cũng vậy thôi. Đã đến lúc tôi phải đến Nga, đặt hồ bê cân vào không gian, chuẩn bị visa, còn 3 ngày nữa. 3 ngày này tôi còn phải làm việc lớn thứ 3, cho Lâm Thị phá sản. Nhân tiện lừa một ít tiền, mở phiên bản giới hạn 30 triệu, dân Gaboni theo ký ức. Đến một bất động sản không thay đổi nhiều, công ty trung gian, trực tiếp tìm ông chủ, mua công ty này với giá 47 triệu. Trong lòng Ngô Dụng như nở hoa. Cuối cùng cũng tìm được người nhận, nhưng để huy động 3 tỷ đô la và mua bất động sản ở Chăn đến New Jersey. Cho họ 3 điều kiện. Thứ nhất, đổi phát danh công ty thành tôi. Sau đó tôi làm ông chủ, không cần làm tổng giám đốc. Lương hàng tháng triệu, mức lương cơ bản bán hàng khác là 10.000, bán đi còn 1% hoa hồng. Ngô Dụng và nhân viên đều cảm động khóc. Thứ hai, sau này không bán nhà nữa, đổi thành thuê đầy đủ. Người thuê chỉ cần đặt cọc 50% giá phòng, nhà ở miễn phí. Bạn muốn ở bao lâu? Thứ ba, đừng mua bất kỳ bất động sản nào do Lâm Thị làm chủ, họ là đối thủ của tôi. Tiền lương của mọi người ép 1 tháng, ông chủ Ngô Dụng hiểu. Bây giờ tình hình bất động sản không thể không đồng ý. 1 tháng sau ngày tận thế tới, tiền lương cũng không cần trả. Tôi chi tiêu 47 triệu, còn có thể để cục thành phố tạm thời báo cáo ít nhất 1/2. Hơn nữa từ bây giờ một căn hộ cũng không bán được. Ngoài việc khiến anh ta phá sản, tôi vẫn có thể thu lại tiền đặt cọc, sau đó cho vay thêm 3 tỷ nữa. Về khoản vay, 1 tháng nữa là ngày tận thế, người nghiêm túc ai lại trả nợ nữa. 3 tỷ là đủ cho kế hoạch tiếp theo, tạo cho mình một ngôi nhà an toàn. Vì vậy, tôi đã tìm thấy Hoa Hạ, chuyên môn phục tùng chủ xây dựng an toàn nhất. Công ty, ông chủ Vương Long, xây cho tôi biệt thự 10.000 m trong vòng 1 tháng. Trên mặt đất 3 tầng, dưới mặt đất 2 tầng. Toàn bộ nhà thép xây dựng. Bức tường được cách nhiệt bằng tấm thép dày 1 m. Kính chống bức xạ dùng kính chống đạn dày 10 cm. Lớp lường chống nổ cách nhau 1 cm. Tổng cộng 13 tầng. Rèm chống bức xạ tích hợp dày 1,5 m. Hợp kim cổng dày 1,5 m. Mái nhà được bao phủ bởi các tấm pin mặt trời. Xung quanh biệt thự có lưới điện cao thế, mạng LAN độc lập toàn biệt thự. Nhiệt điện lạnh, nóng, hệ thống lọc không khí phun sương có mọi thứ. Hiệu quả của tôi là quả bom hạt nhân làm nổ tung biệt thự của tôi cũng không thể nổ tung. Trả trước 30% của 900 triệu. Còn 1 tháng nữa sau khi hoạt động kiểm tra xe mới thanh toán. Tiếp theo tôi chuẩn bị thêm 2 chiếc xe nữa và tích trữ các thiết bị và vật liệu y tế của Nú Lâu. Ngày hôm sau lúc 12 giờ sáng, người tôi đã đứng ở giữa hồ bê cân khổng lồ. Trực tiếp mở không gian, băng sau 5 mét được thu ngay lập tức. Mực nước của hồ bê cân giảm với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Các loài thủy sinh, sinh vật đều bị lực nước này chiếm không gian trực tiếp chớp. Đến 4 giờ sáng,
Tôi đến căn cứ phóng tên lửa của Nga. Sau khi hạ gục lính canh, hãy lấy tất cả vũ khí tôi thấy, súng tiểu liên, súng máy. Tất cả các bazooka đều thu hết góc không gian, đồ ăn không vội. Vấn đề lớn là ngày tận thế đến, lái xe lấy súng đi cướp hàng xóm là được rồi. Hàng xóm thu thập thức ăn tôi thu thập. Hàng xóm là kho thóc của tôi. Sau khi lấy xong đồ tiếp tế, tôi nhanh chóng lên máy bay. Sau 14 giờ, đến ngôi nhà an toàn mà tôi mơ ước. Lúc này tất cả công trình đã hoàn thành, lặng lẽ chờ đợi ngày tận thế đến. Sau khi tôi tích trữ hàng tháng không ngừng thời gian sau, sắp đến 2 giờ sáng ngày mùng 1 tháng 1 năm 2050. Lúc này tôi ngồi bên cửa sổ uống rượu vang đỏ. Trong lòng lo lắng nhìn chằm chằm ra ngoài cửa sổ. Đột nhiên, một ánh sáng trắng rực rỡ chiếu sáng cả bầu trời đêm, chiếu sáng toàn bộ hệ mặt trời như ban ngày. Vết đen mặt trời cuối cùng cũng bùng nổ, chỉ một khoảnh khắc thôi. Tất cả điện thoại và màn hình máy tính bắt đầu phát ra những bông tuyết, thiết bị điện tử đều bị hỏng. Từ giây phút này, công nghệ của con người sẽ lùi lại 100 năm. Khoảng 1 phút sau, ánh sáng trắng trên bầu trời mới dần dần biến mất. Mà nhiều người đang ngủ, không biết chuyện gì đang xảy ra trên thế giới này. 2 giờ 30 phút sáng nay đã xảy ra chuyện gì? Khoảnh khắc đó, như thể nhìn thấy ba tôi đang vẫy tay chào tôi. Có phải mặt trời đã nổ tung? Nếu không tại sao mất điện và mất mạng? Ánh sáng đó, tôi đã nhìn thấy ngày tận thế. Mặt trời không nổ, tôi không biết. Tôi biết chạm sang ngoài khu nhà tôi mà. Nổ rồi, làm cửa kính nhà tôi cũng bị vỡ. 119 cũng không gọi được, ngọn lửa cháy cả đêm mới dừng lại. Cũng may là buổi tối, không thì còn bao nhiêu người thiệt mạng nữa đây. Ai có thể cứu tôi? Tôi đang ở dưới cây cầu cách đường cao tốc thành phố Hoàng Hải 35 km. Tôi đã bị rơi xuống mấy tiếng rồi. Điện thoại cầu cứu không gọi được. Tôi bị gãy chân rồi. Bị mắc kẹt trong xe không ra được. Ai có thể cứu được tôi ra? Tôi trả 100 vạn. Lúc này mắt không may mắn nhắm lại mở to. Một đêm đã qua rồi. May mắn mắt nhắm không mở. Cả đời đã qua rồi. Chính phủ Hoa Hạ luôn nhanh như vậy. Sáng mai mạng sẽ trở lại 3G. Xem livestream gọi điện thoại video là đủ rồi. Thủy Điện cũng đang đẩy mạnh cứu hộ, đồng thời chính thức thông báo nghỉ 3 ngày. Không cần thiết không ra ngoài, nhưng không ai biết. Chuyện còn lâu mới đơn giản như vậy. Cho đến ngày hôm sau, những người nhận thức muộn mới phát hiện ra rất nhiều người trên mặt, trên cổ. Các đốm được xác định là vết bỏng tia cực tím. Và loại cháy nắng này trong thời tiết nóng sau này tuyệt đối gây chết người. Điều trị không kịp thời, nhẹ thì làm biến dạng lớp da, nặng thì 2 chân một đạp, mà chớt chỉ có thể lấy được thời tiết 30 độ. Năng lượng mặt trời làm cho bạn như thế này. Huống hồ lúc này vẫn là mùa đông. Lúc đó giá thuốc chống nắng tăng cao, trở thành một mặt hàng khan hiếm. Lý thuyết Maxi nhanh chóng trở nên phổ biến vào thời điểm này, sợ hãi khắp nơi. Trong nhóm chủ sở hữu cũng bắt đầu có người cầu cứu. Nhà ai có kem trị cháy nắng? Hôm qua người nhà tôi xuống lầu chơi, hôm nay toàn bộ khuôn mặt đều bị cháy nắng. Bệnh viện này toàn là cảnh sát, lính cứu hỏa. Không có thuốc. Ai trong số các bạn cho tôi một loại kem trị cháy nắng? Tôi trả 10.000 tệ để mua. Sợ cái gì? Bị cháy nắng à? Không có gì to tát đâu. Vài ngày nữa là khỏi rồi. Đếch mẹ mày. Mẹ kiếp. Bây giờ ra ngoài phơi 2 tiếng rồi quay lại. Hôm qua mẹ tôi xuống lầu nhảy múa quảng trường. Bây giờ không xong rồi. Có ai có kem trị cháy nắng không? Tôi trả 2 vạn tệ để mua một tuyết. Điệu nhảy quảng trường thật là đáng đời. Mỗi ngày ban ngày nhảy nửa đêm cũng nhảy. Còn có đoàn bạo hành, sao không đi đi? Phơi chết bọn khốn kiếp các người. Ta xem ai còn dám ngủ với ta. Mày sống ở căn nào? Có dám báo địa chỉ không? Nếu có chuyện gì xảy ra với mẹ tôi, anh cũng đừng mong mà sống. Điều được mong đợi 9 trong số 10 người không có kem chống nắng, cho dù cũng chỉ có 1 cái rưỡi thôi. Và tôi đang ở trong pháo đài ngày tận của uống bia lạnh. Rất thoải mái. Bên ngoài là 40 độ, nhưng trong nhà tôi chỉ có 23 độ, rất mát mẻ. Trong không gian còn có 30.000 km2, 5 mét ấm áp. Tùy ý lấy ra một tảng băng, đặt trong phòng là có thể làm mát. Cái này an toàn, cách nhiệt lạnh giống như hộp giữ nhiệt. Giờ cả đời cũng không dùng hết được nhiều băng như vậy, mà chủ sở hữu của nhóm vẫn đang ồn ào không ngừng. Vui nhộn, mọi người đừng cãi nhau nữa. Chuyện ra nói rồi. Lần này thiên tai mấy ngày nữa rồi nó sẽ trở lại bình thường thôi. Tôi phát hiện một số người già không tự giác đang cướp hàng. Không cần thiết. Năm 2050, xin vui lòng tin tưởng chính phủ. Tin tưởng ủy ban khu phố, hóa ra là Vương Quý Phân bà già ngu ngốc này. Người phụ nữ này kiết trước chính phủ, hàng cứu trợ bị bóc ra, bị bà ta giấu rất nhiều, trực tiếp hại chót rất nhiều người. Người lính này sẽ chớt bao nhiêu người, bà biết không? Tôi không nói gì cả, cứ lặng lẽ xem. Xem được bao lâu, Vương Quế Phân này sẽ trở thành nơi quan trọng của cả cộng đồng. Chị Vương, chúng ta đều là những người thuộc thế hệ chị em. Mấy năm dịch bệnh không phải bạn cũng từng trải qua sao? Không tích trữ vật tư, lỡ nhà hết lương thực thì sao? Trời nóng thế này,
Mà bức xạ tia cực tím, đi ra khỏi cửa cũng vất vả. Và tôi hết lương thực rồi, không tích trữ chút. Tôi uống gió Tây Bắc. Cho dù gió Tây Bắc có thể uống no, tôi đi ra ngoài mua vài thùng nước không quá đáng phải không? Thời tiết trước tiệt này đã hơn 40 rồi. Tôi không cần uống nước sao? Những gì chuyên gia nói đều là giả. Nếu có thể tin lời của chuyên gia, không bằng tin lợn biết trèo cây. Tia cực tím siêu mạnh không chỉ rớt chất động vật, nó cũng gây chất thực vật. Từ giờ trở đi, trái đất này sẽ không sản xuất được. Cho nên các ngươi cảm thấy tuyệt vọng sao? Các ngươi đây là muốn nổi loạn sao? Đây không phải là gây thêm rắc rối cho chính thức và ủy ban khu phố sao? Theo ý kiến của mấy người, không quá 3 ngày, giá cả chắc chắn không thể kiểm soát được. Đến lúc đó ai cũng không có ăn. Vương Quế Phân ta hôm nay thay mặt ủy ban khu phố đặt lời nói ở đây. Bây giờ tôi sẽ đến cổng gửi hàng. Ai cướp bóc vật tư tôi trực tiếp ghi lại. Đến lúc đó thiên tai đã qua, tôi nhất định sẽ gọi cảnh sát, kiện các bạn vì tội gây rối trật tự công cộng. Chính ngay lúc này, một chủ sở hữu đã gửi một video. Một ông già đang ở trong bóng tối của siêu thị, đổ mồ hôi và mang đồ lên xe 3 bánh. Hơn nữa chuyển đầy 1-3 vòng. Trong nháy mắt nhóm lại sôi sục. Vương Quế Phân, đây là ông già Lý Đại Quốc của anh, đúng không? Ông già nhà ngươi cũng không quản được. Bà ở đây để ép bọn khốn đó quản chúng tôi. Thật buồn cười, tôi cầm nó bằng tay. Bà nói tôi cướp hàng. Địch mẹ nhà bà, trực tiếp dùng xe lần này ngươi chỉ cho phép cảnh sát phóng hỏa, không cho dân chúng thắp đèn. Mọi người yên lặng đi. Ông già nhà tôi mua vật tư để ngân hàng xóm nào gặp khó khăn. Trong trường hợp cần thiết, Lâm Vân trong khu biệt thự của cộng đồng chúng ta mới là nơi lấy vật tư. Tôi nhìn thấy nhà kho của nhà anh ta mấy ngày trước. Một xe tải dỡ hàng. Lâm Vân xa thân không bằng gặp bạn. Bây giờ thiên tai đã đến, có phải cậu cũng phải nên giúp hàng xóm vượt qua khó khăn không? Tôi vừa nghe xong liền cười. Thật buồn cười, chơi đều thật. Tự mình lau mông không sạch sẽ còn ném phân lên người tôi. Nhân lúc này nhàn rỗi chán, tôi quyết định trêu chọc Vương Quế Phân. Bà Vương, trước đây tôi đã mua rất nhiều đồ dùng, nhưng rồi sau đó nó bị đánh cắp hết rồi. Bây giờ tôi đòi quá không mở được nổi nữa. Bố cậu mua nhiều đồ thế, có thể ủng hộ tôi không? Bây giờ tình hình cấp bách thiên tai kết thúc tôi trả gấp 10. Bây giờ tôi là có chút khó khăn, yêu cầu hỗ trợ từ ủy ban khu phố. Sau đó tôi tải lên video nhà kho trống rỗng. Ngoài ra còn có hình ảnh đồng hồ xác minh của báo động. Trên đó viết là vật tư bị mất của Lâm Vân trị giá 10 tỷ. Bắt đầu điều tra. Đây thực ra là để thu hút người khác. Bắt đầu của mình, đặt vào không gian. Như thế sợ có người có ý đồ trộm vật tư của tôi. Trong nhóm lại có một cuộc thảo luận, nhưng lần này chủ yếu là thiên tai. Họ biết tôi có tiền, nghe nói tôi mất nhiều thứ như vậy. Trong lòng là một cái mát mẻ, còn vui hơn mình giảm 10 tỷ. Trời đất ơi! Là thiên thần nào đã nói giọng này cho tôi? Lâm Vân cậu làm ăn thất đức, xứng đáng với điều đó. Ha ha ha, mất 10 tỷ vật tư thật là cười chết mất. Tuyệt vời, chúa ơi! 10 tỷ vật tư, thế là đủ. Người dân trong tiểu khu ăn bao lâu cơ chứ? Các người có đầu óc không? Lâm Vân chìa khóa không bị mất còn có thể cứu chúng ta. Hoặc mắng chúng tôi, cậu ta phá sản, chúng ta không phải cũng không có ăn sao? Nhưng điều họ không biết là họ không thể cười ngay lập tức. Vì vậy, tôi không ngừng làm cái này cái khác, gửi cho nhóm một số dư thẻ ngân hàng 2,7 triệu. Bà Vương, bạn bảo vợ bạn gửi cho tôi một ít thức ăn. Tôi sẵn sàng trả tiền chạy việc vặt cho các bạn. Một gói mì ăn liền 5 đồng, một chai nước 5 đồng, tất cả 5 tệ. Lâm Vân, cậu có tiền. Cậu không phải là một gia đình khó khăn. Ủy ban khu phố của chúng tôi chỉ giúp đỡ các gia đình khó khăn. Cậu muốn ăn thì buổi tối tự mình đi ra mà mua. Mọi người xem. Vương Quý Phân nói muốn giúp đỡ gia đình khó khăn, đột nhiên đổi thành người giàu đều bắt đầu khóc nghèo. Dì Vương, cháu mượn tiền mua nhà và xe. Điều kiện trong nhà không tốt, cô gửi cho tôi một ít đi. Chờ tôi trả lương chắc chắn sẽ trả lại cho bạn. Chị Vương, con trai tôi không có ở đây. Trời nóng như vậy không thể xuống lầu mua đồ được. Bà gửi giúp tôi một ít đi. Dì Vương, con không có thói quen tự nấu ăn. Giao hàng cũng không ai giao nữa. Cô gửi cho cháu chút đồ ăn đi, phí chạy việc vặt cho cô. Dưới đây Vương Quế Phân nửa ngày không dám nói chuyện. Trong nhóm lập tức mắng một nhóm. Vương Quế Phân tức giận trực tiếp tắt điện thoại di động. Lâm Vân này thật sự sẽ gây thêm rắc rối cho ta. Sau khi thảm họa kết thúc, ta cao thấp tìm một khối tường đen giam giữ hắn nửa năm. Chuyện nhỏ này không ảnh hưởng gì đến tôi cả, chỉ là càng ngày càng chán. Thế là tôi mở máy chiếu 3D, bắt đầu đánh giá cao sự đầu tư của công nghệ, chăm sóc sau sinh của lợn nái và các cảnh cổ điển khác. Không thể nói cái cảm giác này thật là nhập vai. Nhiệt độ giảm dần xuống 30 độ vào ban đêm, mặc dù oi bức, tốt hơn ban ngày. Và giá cả đã tăng vọt, vì vậy mọi người nhân cơ hội mua sắm điên cuồng ở các siêu thị lớn, thậm chí còn xảy ra rất nhiều vụ cướp bóc. Không phải là điểm nóng sao? Còn xách túi lớn, túi nhỏ sao? Tôi thấy đều là có bệnh. Cướp, hắn cướp cái túi tôi vừa mua. Sao anh không quan tâm?
Quản cái gì chứ? Bạn là Lý Ninh của biệt viện Tây Sơn phải không? Tôi thấy bạn mặc như thế này là bộ phận giả bị cướp túi là đúng rồi. Bình thường không phải bạn đều gọi tôi là cửa hôi thối sao? Địch mậy cô, đợi đến khi cửa bị mất rồi mới tìm tôi nhé. Ngươi quay lại đây cho ta, trả lại túi cho ta. Cô gái ngốc nghếch này không mua gì cả. Giấu nghiêm như vậy làm gì? Cái này không phải là làm chậm trễ thời gian của lão tử sao? Ta khinh, người cướp túi của ta thì cũng thôi đi. Sao ngươi lại ném túi của ta vào thùng rác? Đó là túi hàng hiệu của tôi. Một tên côn đồ. Biết cái gì là túi nhãn hiệu nào ở đâu? Tống Siêu chỉ thấy những thứ có giá trị mà không ngờ tới. Bị người phụ nữ bắt đầu đấm đá. Cô làm cho lão tử ngay cả đồ ăn cũng không có. Lão tử bây giờ rất cấu trúc khổng lồ đều không phạm pháp. Lão tử, đây gọi là tránh nguy hiểm. Người muốn đồ ăn đúng không? Ở nhà tôi có rất nhiều thức ăn, đừng đánh tôi nữa. Tôi đưa cho anh còn không được sao? Nhà cô ở đâu? Đưa tôi đến không ăn, lão tử rất ngươi dẫn đường đi. Anh nói anh là bạn tôi. Tôi đang ngủ ở chỗ bạn bè. Nếu không tôi xấu hổ khi để bạn lấy đi. Được, đừng lằng nhằng nữa. Ngươi nói ta là cha ngươi cũng được. Mau lấy đồ cho ta. Ta chỉ cần ăn không rớt người. Tôi đang tránh nguy hiểm khẩn cấp. Rất nhanh, Tống Siêu ôm một hộp xúc xích giam bông và mì gói và đi. Cực kỳ kiêu ngạo. Điều này xảy ra trước siêu thị trong khu phố của tôi. Vụ cướp rõ ràng không phải lần đầu tiên xảy ra. Cách đó không xa còn có người đầu sóng máu. Sống chót không biết. Lúc này trong nhóm lại có người nói chuyện. Gia đình ở biệt thự Tây Sơn, cha tôi mất tối qua. Bây giờ lò hỏa táng không liên lạc được với bệnh viện, điện thoại cũng không gọi được. Tôi phải làm gì? Sau khi nguội hết, cắt lát và trộn lạnh. Cô nghĩ tôi đang đùa à? Bạn sống ở tòa nhà nào, đơn vị nào? Tôi sẽ cắt lát lạnh cho bạn ngay bây giờ. Tôi không đùa đâu. Mẹ tôi cũng mất vào đêm hôm trước. Thời tiết này nóng quá. Cô nói tôi phải làm sao? Thiên tai ập đến không ai có thể tránh khỏi. Tầng trên cùng của mỗi tầng đều trống rỗng. Người nhà hãy đặt người chốt lên tầng cao nhất đi. Tia cực tím siêu mạnh có thể tiêu diệt tất cả 6 trùng. Nếu không, rất dễ xảy ra những nơi khác nhau mới. Nói chuyện là 3 tòa nhà 3 đơn vị. Một người tên là Lương Thủ Vũ. Tôi mở thông tin xem một chút. Thì ra là bác sĩ. Không có gì ngạc nhiên khi lời khuyên được đưa ra rất chuyên nghiệp. Cho hai chủ sở hữu đó gửi riêng 2 phong bì màu đỏ độc quyền trị giá 10.000. Các bạn nén đau thương. Người mất là trên hết. Đây là một chút tâm ý của tôi. Các bạn nhận đi. Cảm ơn bạn đã quan tâm. Tâm ý này của Lâm Tổng, cha tôi trên trời có linh cũng biết. Lâm thiếu gia, bọn họ đều nói cậu là người giàu bất nhân. Nhưng tôi có thể thấy từ hành động này của cậu. Cậu là một người buôn bán có lương tâm. Thương gia, tôi cảm nhận được lòng tốt của anh. Vương Quý Phân của ủy ban khu phố trông giống như một con chó giả chớt khi có việc. Không có việc gì thì lại nhảy ra. Sao ông trời lại không mở mắt như vậy? Không để gia đình bất tử này chốt trước đi. Không phải cậu đại diện cho chính phủ sao? Xuất hiện làm cái chó gì? Vương Quý Phân đứng dậy lại tắt điện thoại di động. Không muốn nhìn người khác mắng bà ta nữa. Lâm Vân này, cậu muốn tôi không thoải mái phải không? Có tiền thì cậu giỏi đúng không? Cậu nghĩ có tiền thì có thể làm gì cũng được. Mẹ giận cái gì vậy? Nhà chúng tôi có mấy xe 3 bánh. Một nhà 4 người 2 tháng đều không ăn hết. Lâm Vân đúng là có tiền, nhưng trong nhà mì gói đều không còn nữa. Vài ngày nữa, anh ta sẽ chết đói. Chờ khi anh ấy nhờ giúp đỡ trong nhóm, chúng ta còn dạy cho nó một bài học nữa thì không xong đâu. Nghe lời con dâu. Vương Quý Phân gật đầu. Đúng là như vậy. Việc nhỏ không nhịn ắt hỏng việc lớn. Ta xem Lâm Vân cậu vẫn còn có thể kiêu ngạo mấy ngày nữa. Người có tiền cứ thích thể hiện khả năng của mình vào thời điểm này. Nhưng sẽ không ai nhớ đến anh. Đợi tới khi cậu chết đói, cậu xem người nhận phong bì màu đỏ ai có thể giúp cậu. Lúc này, trong nhóm lại xuất hiện thông tin yêu cầu mua kem chống nắng. Đúng lúc trước bị cướp Lý Oanh nói. Bản thân có liên tiếp 10 loại kem chống nắng và giá của một loại kem chống nắng đã tăng lên hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu. Khu biệt thự Tây Sơn có rất nhiều người giàu. Thấy có người bán hàng, một số người nhanh chóng bôi kem chống nắng để ra ngoài. Rất nhanh đã đến dưới lầu của Lâm Oánh, từng người một xếp hàng. Không được ồn ào. Nếu ai trong số các bạn nói to, tôi sẽ không bán nữa. Được rồi, tôi sẽ chuyển tiền trực tiếp cho bạn. Tuyệt đối không nói gì. Miễn là bạn bán, tôi chỉ cần quỳ xuống và gọi bà là được thôi. Tôi chắc chắn sẽ không lên tiếng. Nữ Bồ Tát, cô đến đây để cứu chúng tôi. Nữ Bồ Tát, cười trước ta rồi. Người phụ nữ này là một kẻ xấu xa. Thật sự bán. Ngay lúc này, tên cướp trước đó Tống Siêu đột nhiên hung hăng lại đến. Phía sau hắn còn có 10 mấy tên cao to lực lưỡng, trong tay đều cầm dao dưa hấu. Hóa ra họ là 13 thái bảo ở quận Tây Sơn, không phải hư danh đâu. Hiện trường vốn là không khí căng thẳng, đột nhiên lạnh đến cực điểm. Không muốn chớt thì đều cút đi cho ta. Chúng ta chỉ cần thức ăn không hại người. Lão tử sắp chớt đói rồi. Lão tử đây là tránh nguy hiểm khẩn cấp. Sao anh lại tới đây nữa vậy? Không phải tôi đã cho anh xúc xích giam bông và mì gói sao? Trong nhà cô có nhiều đồ ăn như vậy, chỉ cho lão tử một chút như vậy. Người ăn xin đâu? Mẹ kiếp. Đại ca, chúng tôi không có gì cả. Anh đừng rớt người. Chúng ta đi được không? Cút hết.
Lão tử không giết người, lão tử bây giờ là rất hổ Đông Bắc, ăn cũng không phạm pháp. Các anh em cùng tôi đến nhà cô ta chuyển tủ đông cũng chuyển cho tôi, miễn là thức ăn không gây hại. 13 Thái Bảo tốc độ rất nhanh, nhưng tiếng kéo tủ lạnh rất lớn, vẫn khiến cho một người bạn Kiều Kiều tỉnh lại. Làm sao vào được? Đây là nhà tôi, mời các bạn ra ngoài ngay. Cô gái xinh đẹp, tôi khuyên bạn nên thành thật. Quay về phòng mình ngay. Chúng tôi đang tiến hành tránh nguy hiểm khẩn cấp. Nhìn Kiều Kiều sợ tới mức nhanh chóng trốn vào trong phòng. Nhanh chóng kiểm tra một ngày, lịch sử trò chuyện chưa từng thấy trong nhóm. Lý Oánh à, Lý Oánh, tôi coi cô như bạn thân, cô lại muốn mạng của tôi. Kiều Kiều xin lỗi. Tôi không ngờ nó lại như thế này. Tôi chỉ xem bây giờ giá cả cao, bán đồ để kiếm tiền. Nhưng thứ này không phải bạn mua với giá 30 văn sâu. Tôi bồi thường cho cậu 100 vạn. Một tuyết kem chống nắng cô bán 300 vạn. 9 tuyết là 2.700 vạn. Bây giờ cô cho tôi 100 vạn. Cô đuổi ăn xin đi à? Lý Oánh từ bây giờ làm ơn ra khỏi nhà tôi. Hai chúng ta sau này ân nghĩa tuyệt đối. Tránh xa tôi ra. Lần sau gặp mặt ta sợ ta không nhịn được giết người. Kiều Kiều, không phải cậu tích trữ hàng hóa chỉ để kiếm tiền sao? Giờ cậu cũng kiếm được tiền rồi. Tình cảm của chúng ta nhiều năm như vậy, chẳng lẽ còn không thể so sánh với thứ này sao? Ngoài ra, họ cướp nó không phải việc của tôi. Đừng ép tôi giết cô. Tôi chưa muốn đánh người. Việc này xử lý, tôi chỉ có thể gọi cho bạn 3 sao. Lý Oánh đó, rõ ràng là giả nai kiếm tiền không cần mạng nữa. Bây giờ đuổi người cũng không ai quan tâm. Bạn giữ anh ấy cho năm mới. Lần này tôi lấy 2 máy bay không người lái ra khỏi không gian, đặt nó vào qua cửa sổ. Hãy để họ kiểm tra xung quanh khu vực, để theo dõi tình hình bên ngoài. Rất nhanh sắp đến tối rồi. Trong thời kỳ khó khăn, có rất nhiều người bắt đầu livestream mạo hiểm. Hình ảnh khá thú vị. Này, cô gái này không phải là không sao. Hóa ra sau khi Lý Oanh bị đuổi đi, trong tủ trưng bày của trung tâm mua sắm, Lâm Ánh mua siêu nhiều túi xách và giày dép. Không ngờ ra ngoài lại gặp một người dẫn chương trình mạo hiểm. Đại ca, tôi không gây rối với anh. Nếu bạn muốn giày cao gót, bên trong còn rất nhiều. Anh đang muốn làm gì thế? Bình tĩnh đi em gái ơi, phòng livestream ngàn vạn lão sắt đều xem đây. Cô, nếu chủ động thì sao? Vậy thì tôi cũng không cần phải tàn nhẫn như vậy. Đừng nói chuyện. Người dẫn chương trình ở đây đã cầm dao dưa hấu đến gần cô ta rồi. Chân và bụng dưới rừng đều mềm, trực tiếp liền quỳ xuống. Trong khi người dẫn chương trình đang bùng nổ, không ai có thể ngăn cản thanh kiếm. Một con dao dưa hấu được đặt trực tiếp từ trên xuống dưới. Ngay lập tức cánh tay của anh ta rơi xuống đất, máu bắn tung tóe trên người. Mà trong phòng livestream cũng lập tức ồn ào. Địch mẹ, ngươi làm gì vậy? Lão tử không làm phiền bạn phải không? Tôi không biết anh. Bạn đặc biệt là tôi ở Tây Sơn thay đổi giai điệu phải không? Phòng livestream hôm qua, ngươi không để ta làm điều này, không thể trải qua tặng. Thuận theo đường mạng ta đến để chém ngươi đấy. Lão tử bây giờ đến chém ngươi rồi. Lão tử đáp ứng yêu cầu của bạn. Tôi thấy một màn này, số tiền này vốn muốn mua thêm chút tên lửa cho Lý Oánh giả nai này chơi. Ai mà biết chuyện gì đã xảy giữa đường làm mọi người nổi giận. Nhưng trong thẻ của tôi chỉ còn lại 20.000 tệ, cũng không đủ tiêu. Sau này xem livestream thưởng cái này 20.000 đồng nào. Đây là nhờ đến ta trước ngày tận thế. Mua một công ty bất động sản. Tôi sẽ đưa cho quản lý cấp dưới của tôi. Gọi điện thoại. Ông chủ, anh tuyệt đối là người tôi đã gặp, nhà điều hành vĩ đại nhất thế kỷ. Bây giờ giá cả tăng gấp đôi 100 lần cũng không xấu hổ. Giờ anh là người giàu nhất đất nước. Tôi thấy bạn tích trữ vật tư, tôi cũng tích trữ theo. Tôi đặt 50 triệu của mình và 80 triệu đô la trong tài khoản của công ty. Khi nào bạn bán hàng thì cho tôi biết. Tôi không muốn bỏ lỡ mức giá cao nhất. Tiết kiệm thêm nước. Tốt nhất là đào một cái giếng trong biệt thự. Nhân tiện, lấy tất cả tiền trong tài khoản của công ty. Bây giờ chuyển tất cả cho tôi cần dùng không cần hỏi. Rất nhanh chuyển vào thẻ của tôi 96 vạn. Và tôi lấy ra một khẩu súng từ không gian, 100 viên đạn, một bộ mặt trược, một bộ cờ vua, một hộp bài poker, một vài quyển sách, một số sách võ thuật, một vài con dao cắt kẹo, gửi đến trước biệt thự vô dụng. Đây là đội của tôi sau này. Lần này coi như là khảo sát. Chào ông chủ, või người đẹp rồi. Cô tên gì? Cô cao bao nhiêu? Tên tôi là Giang Thành Tuyết, tốt nghiệp đại học, năm nay 22 tuổi. Cao 182, mặc xong giày cao gót mới 195. Từ nay về sau không được mang giày cao gót. Tôi không thích nhìn lên. Được rồi, ông chủ. Phát cho mọi người ít phúc lợi, có ăn có uống, kết hợp công việc và nghỉ ngơi. Lương 1 tháng 1 vạn. Nghỉ phép có lương. Từ nay về sau, mỗi sáng con gái đọc sách. Nam sinh tập đấm bốc vào buổi sáng. Thời gian buổi chiều tự do, giám sát lẫn nhau, báo cáo có thưởng. Mà ngày này, Lý Oánh trong nhóm biết tôi có tiền có vật tư, gửi tin nhắn cho tôi. Lâm Vân, bạn ngủ chưa? Bạn cho tôi một hộp xúc xích giám bông được không? Bây giờ tôi có thể đến nói chuyện và chơi bài với bạn. Lâm Vân nhìn thoáng qua tin nhắn của Lý Oánh, buồn nôn mà nhăn mày.
Lý Oánh bị thương lai sờ chim hắn từ đầu nhìn tới cuối. Bỏ đi, tôi không có hứng thú. Xúc xích giam bông tôi cho chó ăn cũng không cho bạn. Chẳng lẽ tôi phải bị chết đói như vậy sao? Không ai có thể giúp tôi. Ai có thể giúp tôi? Muốn tôi làm gì cũng được. Bây giờ Lý Ôn thì toàn thân đau nhức, đói và khát. Đêm nay tất cả những chuyện này đối với cô ta mà nói đã là mới tam quan. Lâm Vân đáng chết, Kiều Kiều đáng chết. Nếu như Kiều Kiều cô không đuổi tôi ra, tôi sẽ bị sỉ nhục như vậy sao? Rất rõ ràng Lý Oánh vốn là đầu óc không tốt. CPU bị cháy hoàn toàn. Đúng lúc đó điện thoại đổ chuông, Lý Oánh nhìn màn hình điện thoại di động, khoảnh khắc nhìn thấy hy vọng sống. Tin nhắn là do Lương Thu Vũ gửi đến. Cảm ơn kem chống nắng của bạn. Bạn trai tôi bây giờ khỏe hơn rồi. Nhà tôi có rất nhiều đồ ăn, mà hàng cứu trợ của chính phủ đã đến. Nếu bạn không ghét bánh quy nén không ngon, bạn có thể đến nhà tôi 3 tòa nhà 3 đơn vị 303. Kiều Kiều, Lâm Vân, các người đối với ta như vậy, các ngươi chờ cho ta. Vài ngày sau, nhiệt độ cao nhất ở thành phố Hoàng Hải đã lên tới 60 độ. Nhiệt độ ban đêm cũng là 40 đến 50 độ. Và tôi đã ở trong ngôi nhà an toàn vài ngày. Cảm thấy chán nản, chỉ cần cầm kính thiên văn và nhìn xung quanh. Kết quả phát hiện Kiều Kiều lại nhìn trộm tôi. Cô lại nhìn trộm tôi. Cô có muốn nhàn rỗi như vậy không? Tôi biết cô đang quyến rũ. Đẹp trai, tuấn tú, phong cách, thu hút hàng triệu cô gái. Ngày nào cô cũng nhìn trộm tôi. Cô không sợ mắt kim dài sao? Vậy tối nay cậu đến nhà tôi chơi không? Tôi thấy anh cũng rất chán. Tôi là một cô gái nhỏ nhắn không dám ra ngoài. Thế giới bây giờ thật điên rồ. Tôi sợ cô gái này không giống người tốt. Lâm Vân, bây giờ thật sự đã là ngày tận thế sao? Khi nào thiên tai này sẽ kết thúc? Tối đa 3 ngày nữa, thảm họa sẽ kết thúc. Bạn phải tin tưởng chính phủ. Mới mấy ngày mà cô không chịu nổi nữa rồi à? Cô phải kiên trì. Cậu nói chuyện như nhân nhân vậy. Kẻ ngốc mới tin cậu. Tôi trắng và đẹp, tóc dài, nhẹ nhàng và mềm mại, ngực to không có nào. Không muốn đưa tôi vào ngôi nhà an toàn của anh. Hai người tốt hơn một người. Cô muốn đổ lỗi cũng được. Đặt cọc để thể hiện sự chân thành. Cho tôi xem kho thóc và hải sản của bạn. Cho tôi chắc chắn bạn trực tiếp đến đây là được rồi. Miễn là bạn nghĩ về nó. Tôi có mọi thứ, cứ khoe khoang đi. Cậu nói như vậy, thế cậu có tàu sân bay không? Nhưng cô không đáng giá đó. Nếu không cô đổi một cái gì đó tốt hơn và quay lại. Cô biết đấy, Lâm Vân, tôi không bao giờ xáo phạm ý nguyện của phụ nữ. Anh ta quá kiêu ngạo. Tôi chưa bao giờ thấy ai khoe khoang như vậy trong đời. Trong nhóm im lặng khác thường. Mấy ngày nay mọi người đều không vui. Mua đồ còn không mua được. Từ từ cũng lời hỏi nữa. Nước và điện có lúc 12 giờ đêm. Mọi người đã quen rồi. Nhanh chóng lấy tất cả nồi, bát và chậu để đổ nước. Sao hôm nay áp suất nước nhỏ vậy? Nhà tôi ở tầng 19, về cơ bản không có nước chảy. Nhà tôi ở tầng trên cùng, không một giọt nước. Gia đình ở tầng dưới có thể suy nghĩ xem xét cho chúng tôi được không? Đừng tắm nữa, hãy để lại cho chúng tôi một con đường sống. Các người có nước hay không thì liên quan gì đến chúng tôi? Khi mua nhà, mấy người nên xem xét. Tầng cao mất điện, mất nước, cháy thì phải làm sao? Vậy. Trời nóng thế này, tôi đi tắm thì làm sao? Tiền nước tôi không cần anh trả. Nhà anh sống ở bãi biển rồi, ống nước của cậu đủ rộng rồi. Các người không cho chúng tôi nước phải không? Vậy thì đừng ép chúng tôi động thủ. Là những cư dân cao tầng đoàn kết lại. Ngày mai là 60 độ. Không có nước, sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ chết. Thay vì chết nóng, còn không bằng cho lũ chó đẻ này đăng xuất đi. Tôi ăn lẩu xem nhóm. Tôi biết cuộc xung đột đầu tiên sắp nổ ra. Không phải hoàn toàn bị hỏng, mà là hộ cao tầng và hộ thấp tầng. Bởi vì xung đột nước sông Hằng đều bị hấp khô. Mở hang nước tiểu bò sông treo. Chính phủ nước Hoa Hạ đã rất mạnh rồi. Các người còn muốn gì nữa? Đúng lúc Kiều Kiều đi tắm, nhưng cửa bị gõ. Chỉ thấy ngoài cửa có chừng 10 mấy người. Đập cửa trên tầng 2, bảo họ mở cửa. Ai vậy? Có chuyện gì thế? Chúng tôi là cư dân trên lầu của bạn. Chúng tôi hết nước rồi. Có thể cho chúng tôi lấy nước được không? Nếu không có nước, ngày mai chúng ta sẽ chết khát. Ống nước nhà tôi bị hỏng rồi. Hơn nữa nhà tôi đã bị các bạn cướp hết rồi. Muốn lấy nước, các bạn đến nhà người khác đi. Hệ thống ống nước bị hỏng, cho tôi vào, tôi sẽ sửa. Tôi đã nói rồi, trực tiếp phá cửa. Lão tử sắp chết khát tới nơi rồi. Chỉ là nói chuyện với họ thôi. Bao nhiêu người đã chốt rồi. Chúng ta vào nhà cũng không rớt người bên trong nước nghe rõ. Nếu mở cửa, mọi người đều là hàng xóm, sau này dễ dàng qua lại. Chúng tôi lấy nước xong sẽ đi. Nếu không mở cửa, chúng tôi sẽ không đảm bảo an toàn cho bạn. Đột nhiên tiếng động lớn trên cửa. Những người bên ngoài đã bắt đầu dùng búa tạ đập cửa rồi. Chuyện này không chỉ xảy ra ở tòa nhà của Kiều Kiều. Chuyện này xảy ra ở tất cả các cấp trên. Hỗn loạn đã bắt đầu. Vì để sống sót, toàn bộ biệt viện Tây Sơn hoàn toàn lộn xộn. Mấy người đừng ép tôi, ra khỏi nhà tôi mau. Nếu không tôi sẽ rớt các anh. Một cái nổ tung, hai cái búa của tôi sẽ đập vỡ. Lúc này một người đàn ông trung niên chém liên tiếp mấy búa xuống. Mà Kiều Kiều đã bị dọa tới phát khóc. Nhắm mắt lại cầm dao là có quyền đâm lên.
Ngươi, cái tên rớt người nhà ngươi đã rớt cha ta rồi, ta sẽ liều với ngươi, ra khỏi nhà tôi mau. Các người đây là cướp giật, tôi đây là phòng vệ chính đáng. Chương 201, người rớt cha ta. Tôi còn chưa xong với ngươi đâu, ngày mai tôi sẽ làm một cái búa tạ dài hơn. Cô chờ tôi vào trong, ta nhất định phải đập chết ngươi. Nói xong Đường Xuyên cầm lấy búa tạ và xô nước trên mặt đất. Vào nhà hàng xóm, các người để lại cho tôi chút nước. Đó là túi gạo cuối cùng của nhà tôi, các người lấy chúng tôi ăn gì? Các người đây không phải là lấy nước, là cướp đoạt. Tôi liều mạng với các người, nhưng gia đình này không ngờ tới, Đường Xuyên không phải người tốt. Người đàn ông tốt trực tiếp bị một cái búa cắm vào đầu, máu chảy khắp sàn nhà. Tôi lấy xong rồi, mấy người đưa cha tôi lên mái nhà. Ai nâng ai thì tiếp theo là người tiếp theo. Nếu các người không nghe lời, cái búa của tôi không có mắt. Tôi nâng, tôi cũng nâng. Đếm cả tôi vào nữa. Còn có tôi, từ nay về sau, 4 người các người chính là cánh tay phải của Đường Xuyên ta. Đường Minh Tứ Đại Thiên Vương. Muốn sống thì các ngươi phải nghe lời ta. Mấy người đi chặt cây đi. Ngày mai trước khi súng nước chặt cho tôi một cái cây. Quay lại đây, tôi sẽ phá cửa nhà Kiều Kiều, ép cậu ta vào đường cùng. Tiếp theo dưới sự đe dọa của Đường Xuyên, 203 hộ dân cũng bị ép gia nhập Đường Minh. Đặt đồ của 203 xuống cho người ta. Người của Đường Minh không ai dám cướp. Không phải chỉ là không ăn sao. Ngày mai thu phục xong Kiều Kiều, ta lại dẫn các người đi cướp của người khác. Theo Đường Xuyên ta, đảm bảo không để các người chịu thiệt. Sau khi ngày tận thế tới, tôi nâng cấp lại lần đầu tiên, gây ra một cửa sổ đen cho việc xây dựng. Cho đến sáng sớm, mọi người bắt đầu mang đồ nghề về nhà. Lúc này khu biệt thự đã thất thủ tới 60%. Mỗi đơn vị, tầng 1, tầng 2 gần như bị xóa sổ hoàn toàn. Và chỉ có tôi ngủ ở nhà. Trên tường và cửa đều là điện áp cao. Điện giật mấy tên xui xẻo, cũng không còn đánh vào ý tưởng của tôi nữa. Lâm Vân, cậu biết chuyện xảy ra trong khu phố hôm qua không? Tôi biết 2.000 vạn tệ tiền vật tư ở đâu. Nếu anh cho tôi vào nhà an toàn, tôi sẽ cho bạn biết nguồn cung cấp đó ở đâu. Số vật tư đó mấy đời chúng ta cũng không ăn hết. 2.000 vạn vật tư, bạn giữ lại và ăn từ từ đi. Đừng nghĩ tới việc vào nhà an toàn của tôi. Điều kiện này là không thể. Bạn chỉ cho tôi 2 tàu sân bay, tôi cũng không làm. Kiều Kiều đi rồi. Cậu hãy sống một mình thật tốt nhé. Chuyện lớn cỡ nào? Nói đi. Nhà an toàn, cô chắc chắn sẽ không vào được với phần mềm cơ thể. Kỹ thuật làm cứng khá được nghiên cứu. Có vấn đề nói cho tôi biết, chúng ta có thể giao dịch. Thằng khốn này vẫn như vậy mà. Dù sao thì tôi cũng sẽ chết. Ta chết cũng phải rớt người trước. Dù sao ta rớt một người cũng là rớt 2 người cũng là rớt. Rớt Lăng Vân trước, đánh thằng khốn người chết, rồi tính tiếp. Tối qua tôi đã rớt tên cướp nước trên lầu. Họ muốn trả thù rớt tôi. Một mình tôi không thể ngăn được nhiều người như vậy. Tối nay tôi chết chắc rồi. Đó là chuyện nhỏ. Đến đây chơi với tôi. Thư Vũ, tôi sẽ lấy cho cô một khẩu súng, 200 viên đạn. Đơn giản. Cô có thể rớt hết người của cả tòa nhà này cũng được. Không ngờ tên khốn Lâm Vân này lại có súng. Nếu có thể vào nhà an toàn, nếu có thể đập cho Lâm Vân ngất đi, tôi không chỉ có thể cướp một ngôi nhà an toàn, còn có thể lấy được vũ khí nóng. Cái này phải thử thôi. Được rồi, cậu đợi tôi một chút, tôi sẽ tới ngay. Kiều Kiều bôi kem chống nắng ngay lập tức mang theo ông che nắng, cùng với nhiệt độ gần 60 độ, đến trước cửa nhà tôi. Hôm nay nóng quá, hít thở đều cảm thấy phổi đang cháy. Đừng cử động, giơ tay lên, từ từ bước vào. Được rồi, ăn cái kẹo này rồi đi tắm. Kiều Kiều quan sát tỉ mỉ ngôi nhà an toàn của tôi, hoàn toàn sốc. Ngay trong phòng là một khối đá trong phòng 5 mét. Đang làm mát ngôi nhà an toàn, bên ngoài 60 độ, trong nhà cũng khoảng 20 độ. Quả nhiên, thế giới của người giàu không giống nhau. Sau khi Kiều Kiều tắm xong, chúng tôi đã chiến đấu trong phòng trong 1 giờ. Sau đó Kiều Kiều ngủ thiếp đi. Mà tôi đã suy nghĩ rất lâu. Mặc dù Kiều Kiều là bạn gái đầu tiên của tôi, nhưng trái tim phòng thủ là không thể thiếu. Cộng với giao dịch trước đây của chúng tôi là giải quyết rắc rối trên lầu cho cô ấy. Vì vậy, tôi quyết định đưa cô ấy về nhà Kiều Kiều. Tôi tìm thấy đơn thuốc chó ngao Tây Tạng nhỏ 3 tháng tuổi, đang cân nhắc xem có nên mang về không, làm bạn với con chó của tôi không. Lúc này ngoài cửa lại truyền đến không nhỏ động tính. Tôi nghe thấy tiếng xe, cửa đã mở. Hôm nay cô gái này chết chắc rồi. Còn cậu nữa, nếu giao chiếc xe bên ngoài cho tôi và biến đi, ta tha cho người không chết. Lúc này Đường Xuyên cầm búa của hắn chặn ở cửa, chuẩn bị cho tôi một bộ quyền chặt loạn. Mà tôi rút ra một khẩu súng, rồi bắn vào đầu hắn. Này lúc Đường Xuyên bị bắn chết, Tứ Đại Thiên Vương hoảng sợ, vậy mà lại dùng vũ khí này. Không mang theo chơi như vậy đâu. Ban đầu họ không muốn tham gia chạy trốn. Lần này trực tiếp chạy theo mọi hướng, mỗi người về nhà đều tìm mẹ. Mà đây là mẹ Đường Xuyên xuống lầu xem tình hình. Vừa đúng lúc nhìn thấy cảnh con trai bị bắn vào đầu. Cậu vậy mà lại rớt con trai tôi. Nó chỉ là một đứa trẻ, nó chỉ muốn trả thù cho cha mình. Nó có tội gì chứ? Cả nhà phải xử lý hết. Sau đó tôi rất tốt bụng, đuổi hết người ở tầng 2 đi.
đẩy hết đồ đạc xuống cầu thang tầng 3, đổ xăng lên, đốt lửa, sau đó để lại cho Kiều Kiều một khẩu súng lục và 200 viên đạn. Cuối cùng tôi nhặt con ngao Tây Tạng nhỏ lên, nhanh chóng trở về ngôi nhà an toàn. Quả nhiên, tia lửa phát nổ trên tầng 3 bắt đầu chạy lên lầu. Đột nhiên cả một tòa nhà biến mất. Ôi chúa ơi, một tòa nhà đang cháy, đã cháy đến tầng 8 rồi. Cứu tôi, ai có thể cứu tôi? Nhà tôi ở tầng 13, cho dù nhảy lầu cũng chết chắc. Ngọn lửa này là do Lâm Vân phóng. Hắn lấp đầy tầng 3 bằng vật liệu dễ cháy lại bốc cháy, không có ý định để bất cứ ai di chuyển còn sống. Lâm Vân, ngươi là một kẻ giết người. Tòa nhà chúng tôi tìm ngươi là làm phiền ngươi rồi. Thấy tôi trở thành toàn cho cư dân. Vương Quế Phân lại đứng trên đỉnh cao chỉ huy, mở chế độ bất khả chiến bại. Lâm Vân, ngươi quả nhiên bại lộ bản tính. Tôi thay mặt tất cả chủ nhân của bệnh viện Bắc Sơn lên án ngươi. Khi trật tự được hồi phục, tôi sẽ báo cảnh sát bắt ngươi. Tôi cười mỉm, vẫn không sợ. Vương Quế Phân, nhà bà ở tòa nhà nào? Báo cái địa chỉ đi, ta trực tiếp cũng đốt lửa tiễn các ngươi một đoạn. Tôi làm việc tốt không bao giờ để lại tên tuổi. Hãy gọi tôi là sứ giả của công lý, đại hiệp bánh rán trượng nghĩa giúp người. Chính ngay lúc này, tôi bị đá ra khỏi nhóm, nhưng tôi không sợ. Tôi vẫn còn một đống ếch cơ lăn trong nhóm. Tôi là Trịnh Đại Hải, tôi nguyện dẫn đầu trừng phạt Lâm Vân. Có ai muốn làm việc với tôi tối nay không? Báo danh, sau khi mặt trời lặn, nhà tôi sẽ tập trung. Đại Hải ca, nhà tôi có búa điện. Có điện, tôi sẽ cùng anh đi. Tặng tôi một cái. Hôm qua anh trai tôi bị Lăng Vân bị điện giật chết bởi tường điện cao áp của nhà Lâm Vân. Thù này tôi nhất định phải báo. Tôi cũng đi. Lâm Vân, cái loại người này giết người không chớp mắt ác quỷ. Mọi người đều bị rớt. Nhìn những người hàng xóm xấu xa này, tôi chỉ cười thôi. Các ngươi mang theo bầu không khí công lý để chống lại ta là giả thuyết. Chiếm ngôi nhà an toàn của tôi mới là thật. Dám phóng hỏa đốt nhà thì không sợ các ngươi trả thù. Dù sao các ngươi tới gõ cửa là chuyện sớm muộn gì. Tôi lấy ra một cây kem, dùng kèn châm bất lặng lẽ lặn cũng không nói chuyện, thuận tiện xem kế hoạch của họ là gì. Điều tôi thất vọng là thủ đoạn của những người này thật sự không thông minh lắm. Chỉ là tìm thợ khóa cậy khóa thôi, đập vỡ cửa sổ bằng xà beng. Trong nhóm liên tục có tin tức mới. Số người nhảy xuống lầu ngã chết rất nhiều. Tòa nhà bị cháy. Hàng chục người bị thương nặng, bị thương nhẹ 6 người, một người ổn. Đang điên cuồng kêu cứu trong nhóm để được nhận vào. Nhưng bây giờ nhà tôi không có lương thực dư thừa, không ai muốn đến gần họ. Bao gồm cả Vương Quý Phân, ủy ban khu phố có lương thực dư thừa. Khi nhiệt độ trong tòa nhà ngày càng cao, mất tác dụng của thuốc, Kiều Kiều nhanh chóng tỉnh lại. Đây không phải là nhà tôi sao? Chẳng lẽ tôi và Lâm Vân kia đã chỉ là một giấc mơ của tôi? Lúc này, Kiều Kiều phát hiện khẩu súng trên bàn và 200 viên đạn. Ngoài ra còn có cửa hợp kim ta tân loại trọng lượng mà phòng đã được thay đổi. Nhất thời bất ngờ, xong rồi, tôi sẽ bị bỏ lại đây để nướng chết sao? Nói một giao dịch là một giao dịch. Ngươi lại mặc kệ ta sống chết của ta. Lâm Vân ta nhân nhân. Đúng vậy, tôi không nên để cô ở một ngôi nhà an toàn. Chỉ có như vậy thôi. Cô lại muốn giết tôi sao? Cô đừng nghĩ đến việc tự tử. Nếu tôi biết cô đã chết, sẽ gửi ảnh của cô cho mấy anh xa trên mạng. Thân hình của bạn rất tích cực, tuyệt đối sẽ được đánh giá cao. Đến lúc đó tôi vẫn có thể kiếm thêm tiền cho cô. Thằng khốn nhà anh, tôi đã làm gì ngươi? Ngươi có bắt nạt tôi như vậy không? Đừng khóc nữa, ngày tận thế đã đến rồi. Hơn nữa sau này sẽ càng ngày càng tàn nhẫn. Vì cô là bạn gái đầu tiên của tôi chỉ có thể hứa với cô, miễn là cô không thay đổi trái tim. Cô sẽ luôn là vợ anh. Cho tôi chút thời gian được không? Nếu những gì anh nói là sự thật, tôi đồng ý với điều này. Và tôi có 20 triệu đô la để làm của hồi môn. Hàng hóa này được bảo quản tốt, đủ để hai chúng ta và con cái ăn đến già rồi. Kiều Kiều vẫn rất thông minh. Điều này làm tôi rất hài lòng. Sắp đến tối rồi. Một loại hàng chục người đứng đầu là Trịnh Đại Hải, cầm tay các loại công cụ, lặng lẽ đến trước ngôi nhà an toàn. Lúc này, tên cướp cầm cờ công lý. Để cứu ngôi nhà an toàn của tôi, tối nay chúng ta sẽ tấn công Lâm Vân. Cẩn thận đấy. Tường nhà Lâm Vân đầy điện áp cao, đừng chạm vào. Như này láo đại. Có phải anh đánh giá Lâm Vân quá cao không? Tôi chỉ cần vài nhát là có thể phá cửa. Dao dưa hấu bị gãy cứng, lưỡi dao gãy bay thẳng vào cổ họng anh ta. Trên cửa hợp kim ta tân, chỉ là bị một vết trắng. Không có gì. Đại Vương, đi đi. Anh mở khóa chuyên nghiệp, có thể cậy khóa của hắn ra không? Mọi người đều đỡ rắc rối. Đại Hải, cái này không được. Theo quan sát của tôi, khóa này phải là khóa nhận dạng khuôn mặt tiên tiến nhất, cộng với khóa cơ khí vạn chữ, mật khẩu khóa vân tay khóa 4 khóa trong một. Chỉ cần một ổ khóa trong 30 giây, cánh cửa này sẽ bị khóa hoàn toàn. Với 30 năm kinh nghiệm mở khóa của tôi, hoàn toàn không thể mở khóa thành công trong vòng 30 giây. Bảo anh mở thì mở đi, nếu dễ mở. Tôi cần anh làm gì? Ngay khi lão Vương vừa cắm mặt vào để mở khóa, tôi cười sau cánh cửa, bật công tắc điện lại. Bên cạnh một thanh niên trai tráng chạy tới. Mau đi bảo lão Vương đừng bị điện giật chết. Làm gì mà ăn có điện mà còn dùng tay chạm vào? Đều không muốn sống nữa sao? Rõ ràng là họ không biết nhau, giờ lại thành người quen.
Trịnh Đại Hải thấy vừa mới bắt đầu đã mất đi 3 người chơi, trong lòng rất tức giận. Đều đứng đó làm gì, cầm búa lên cho tôi, đập vào cửa sổ. Tôi không tin trên kính nhà anh ta còn có điện. Kéo dây điện lên, gửi cho tôi bản thảo. Ngay lúc này, tôi lấy ống nước ra đột nhiên xuất hiện, bắt đầu chống lại mấy người bọn họ. Trong nháy mắt lại có mấy người cũng chưa từng quen biết nhau, trở thành người quen. Đây mề nhà mài Lâm Vân, chắc chắn có nước và vật tư trong phòng này. Bây giờ tôi phải tiết kiệm nước để uống. Người tưới nước cho người. Tôi không có chỗ để đổ nước tắm này. Không ngờ bên ngoài còn có người tránh xa nhà tôi ra. Là các ngươi không tự lượng sức, điện giật các ngươi, ta không chịu trách nhiệm. Bây giờ ngươi không chỉ phóng hỏa đốt nhà và điện giật rất nhiều mạng người như vậy, chỉ cần ngươi dám mở cửa cho tôi để điều tra. Bây giờ tôi thay mặt chính quyền bắt anh. Nếu bây giờ mở cửa, ta sẽ coi như ngươi có âm mưu tự vệ, giết hại nhiều người, đi vào tù ngồi vài năm cũng sẽ ra ngoài. Ngươi phải suy nghĩ kỹ lưỡng hậu quả không mở cửa. Không cần cho tôi nghỉ ngơi. Ngươi sợ ta tử hình là được rồi, vào đây đánh tôi đi. Miễn là ngươi có thể vào, ngươi có thể lấy bất cứ thứ gì mà ngươi nghĩ ta không vào được, phải không? Một mình ta không vào được, ta gọi người còn không được sao? Tôi không tin là 10.000 người vẫn không vào được. Nói xong Trịnh Đại Hải gửi một tin nhắn cho nhóm. Tôi là Trịnh Đại Hải, tôi phát hiện ra một bí mật. Lâm Vân nói anh ta mất hàng tỷ đô la, hắn không làm mất nó. Tất cả đều bị hắn giấu vào nhà an toàn. Trong nhà không có nước, không có thức ăn đều cho tôi đến đây. Chỉ cần vào nhà an toàn của Lâm Vân, mọi người đều có đồ ăn thức uống, đó là 10 tỷ vật tư. Vậy nhái, trong nhà Lâm Vân còn có băng. Hơn nữa anh ta còn dùng tôm hùm để nấu. Không được, dù sao sớm muộn gì cũng nóng chớt. Cho tôi một tảng đá. Tôi chớt không hối tiếc. Làm đi các anh em. Lăng Vân đánh nhiều người như vậy, chúng ta chỉ đang thực thi công lý. Đánh chớt kẻ giết người, trả thù cho người ở tòa nhà bị cháy. Trong nháy mắt trong nhóm liền sôi sục. Những tòa nhà cao tầng, hết nước hoặc hết lương thực đều chạy tới. Có hàng ngàn người. Sự an toàn của tôi bị bao vây bởi áp lực đen. Trịnh Đại Hải nhìn thấy nhiều người như vậy, lại đắc ý ngẩng cao ngực. Hắn cảm thấy mình lại xấu xa. Lâm Vân xã hội, ta xem ngươi giải quyết như thế nào với rất nhiều người trong chúng ta. Có bản lĩnh thì ngươi rớt tất cả chúng ta đi. Phân nhóm cho tôi. Vào từ dưới đất, Lâm Vân ta không tin. Dưới lòng đất nhà ngươi còn có thể là Thái Hòa Kim đánh nhau. Có nên đuổi hết chúng đi không? Bỏ đi. Không gian không thể nhận, nếu rớt hết tất cả bọn chúng. Rất nhiều người quan tâm đến trước cửa nhà mình. Đến lúc đó không được trả lời. Đại Hải ca, anh bảo họ đừng đào nữa. Anh đến đây, chúng ta có gì từ từ thương lượng. Giờ mới biết sợ. Ngươi mở cửa ra cho tôi sẽ nói chuyện với bạn sau khi tôi vào. Được, có việc gì từ từ anh đừng yên đừng động đậy. Ta chỉ cho một mình anh vào. Trịnh Đại Hải, biết cháu kêu như nào không? Mặt tôi, tai tôi. Lâm Vân, ta muốn giết người. Ta muốn giết người. Ha ha, hóa ra là kêu như vậy. Nói đi, tôi sẽ đổ tất cả những thứ vớ vẩn mà tôi đã tích lũy được trong vài ngày. Vừa vặn tưới lên đầu Trịnh Đại Hải. Lâm Vân, người đợi đó cho tôi. Chúng ta chưa xong đâu. Trịnh Đại Hải cũng biết điều gì sẽ xảy ra nếu vết thương dính phân chó. Nhanh chóng che mặt về nhà rửa mặt. Nếu không tự mình chết chắc rồi. Mà bản chất của tôi, nhắm vào vị trí đao hố, mở cổng bắn, thắp sáng bình xăng, trực tiếp ném vào. Sau một thời gian, họ đang ở trước mắt mọi người, nằm trong cái hố tự đào, không cần phiền người khác giúp đỡ nữa. Những người còn lại nhìn thấy cảnh này, sợ hãi rời khỏi ngôi nhà an toàn, sợ mình không cẩn thận bị bay đến bình xăng. Đại Hải chịu đựng một chút. Trời nóng như vậy không thể ra khỏi ổ cắm được. Nếu anh chót rồi, tôi sẽ đưa con tôi đi tái hôn. Vợ Trịnh Đại Hải, Phương Nhuế Hồng, đổ trực tiếp đổ án đa phô vào, sau đó bắt đầu luồn kim. Giống như khâu quần ca tân vậy, khâu khuôn mặt to lớn của Trịnh Đại Hải. Lâm Vũ, ngươi chờ đó cho ta. Bắt được ngươi, ta sẽ không chém ngươi thành trăm nghìn. Ta cùng tên với ngươi. Cái này đến Trịnh Đại Hải cho hai chân của hắn một đá, trực tiếp ngất xỉu. Sống chết không rõ. Yên tâm đi Đại Hải, nếu anh không còn nữa, em cũng sẽ trả thù giúp cho anh. Không một người đàn ông nào của tôi sẽ chết một cách vô ích. Phương Nhuế Hồng không có nói đùa, anh ấy thực sự chết. Mỗi lần anh ấy bị thương, sẽ có một hình xăm để che đi vết sẹo. Mà bây giờ, hắn không có hình xăm nào ngoài mặt và lòng bàn chân. Còn lại là hình xăm. Người phụ nữ này không biết cái gì gọi là sợ chết. Một kế hoạch xảo quyệt dần dần hình thành trong tâm trí cô ấy. Ngay sau khi hắc gọi Trịnh Đại Hải bị ta vu khống, chị dâu Phương Nhuế Hồng cuối cùng cũng không ngồi được, quyết định trở lại giang hồ rồi. Các người cũng đúng là rác rưởi, một đám người một người cũng không xử lý được, còn có mặt mũi quay lại ăn cơm. Hôm nay toàn bộ cho tôi ngừng nước ngừng cơm, tất cả đều đó cho tôi. Cái tên Hoàng Hải 13 muội đã sớm như sấm. Nhưng mấy năm nay anh ấy đã nghỉ hưu, nhưng họ không dám nghi ngờ. Chị dâu này thật sự dám chặt chúng thành từng mảnh. Này, lão Vương à, em gái Tam muội, chồng tôi bị đánh rất nặng. Anh còn súng và thuốc nổ không? Lấy cho tôi ít được không? Bây giờ súng và thuốc nổ đều hết hàng. Anh muốn tôi ở bên anh 3 ngày mới có thể đưa cho tôi. 3 ngày sau,
trực tiếp nổ tung căn nhà nát bét của Lâm Vân. Năm lão nương 18 tuổi, ngay cả kho tiền ngân hàng thành phố Hoàng Hải cũng đã mở. Nếu không phải chồng tôi bị chém chớt, tôi đã rớt rất nhiều người vậy thì có sao? Tiêu hết tiền của gia đình, lão nương phải gả cho tên phế vật này sao? Một đám tiểu đệ yếu đuối không dám lên tiếng. Họ chỉ là cưỡng chế tháo dỡ, không phải lang thang trong giang hồ, hoàn toàn không phải là một cấp độ. Cho các ngươi 3 ngày. Đào hầm từ ngôi nhà cũ trên đường, dưới vỏ rua của hắn. Nếu tôi quay lại chưa đào xong, các người cứ đợi chết đi. Ok, chị dâu, bảo đảm sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Mà đồng thời ngay lúc đó Phương Nhuế Hồng đang chuẩn bị. Cuộc giải cứu chính thức mà mọi người mong đợi cuối cùng cũng đã đến. Bây giờ tất cả mọi người đen số người còn lại trong nhà mình. Báo cáo số của căn cước công dân cho giám đốc tòa nhà của bạn. 3 giờ sáng mai, hàng cứu trợ chính phủ đã đến. Nhận theo đầu người, mỗi người một phần, một câu của Vương Quý Phân, làm cho toàn bộ nhóm chủ sở hữu bùng nổ ngay lập tức. Trời đất ơi! Chính phủ rốt cuộc quản chúng ta rồi, tôi sắp hết lương thực rồi. Không đến cứu trợ lương thực nữa, tôi sắp chết đói rồi. Cảm ơn chính phủ, cảm ơn giám đốc ủy ban khu phố Vương Quế Phân, cảm ơn mọi người. Tôi đã nói thiên tai tàn nhẫn, người có tình cảm. Chính phủ sẽ không bỏ quên chúng ta đâu, chính phủ sẽ phải người xuống chứ. Nhanh chóng báo cáo Lâm Vân phóng hỏa đốt nhà. Hơn 100 người bị điện giật trong lưới điện Galiciler. Loại chuyện này phải bị kết án tử hình. Đúng vậy, phải đánh bại kẻ trục lợi Lâm Vân. Nếu không phải anh ta, thành phố Hoàng Hải còn thiếu vật tư như vậy sao? Chúng ta không mua được gì sao? Cuối cùng cũng đến sau nửa đêm, vật tư mới bắt đầu phát. Dòng người trong tiểu khu, tôi lén thả máy bay không người lái ra, lặng lẽ quan sát chuyển động xung quanh. Mỗi người 2 cân bánh quy nén, 1 lo đồ đóng hộp, 5 túi đồ uống nhanh, 5 gói cần tây nhỏ. Trong phòng ngủ, mọi người có thể chảy máu vì những cái đầu không đáng kể này. Nó không đủ cho tôi, cho nên tôi cũng lười nhận nữa. Mà mọi người đều rất bất mãn. Tôi tưởng có cá, thịt và rau, không ngờ chỉ có một chút như vậy. Lúc này nữ bác sĩ Lương Thu Vũ người toàn thân mùi rượu, hai mắt vô thần trốn đến trước chỗ nhận vật tư. Trong nhóm có người báo cô ấy bị cặn bã Lý Oánh cướp đi bạn trai và lấy trộm toàn bộ nguồn cung cấp, cho nên thời gian gần đây rất không tốt. Khi đến lượt Lương Thu Vũ đến nhận hàng, đột nhiên một tiếng súng phá vỡ trật tự được duy trì ban đầu. Không muốn chết, quay lại tầng trên đi, nếu không tôi sẽ bắn chết các người. Một người đàn ông với vết sẹo trên mặt cầm súng chỉ vào một nhóm người, ngay lập tức đám đông hỗn loạn. Điều đặc biệt duy nhất là Lương Thu Vũ, cô ấy không còn cách nào khác, đi đến bên cạnh tên cướp, bắn chết tôi đi. Cái gì còn có loại yêu cầu này? Thật đúng là không sợ chết. Lão tử bây giờ sẽ tọa nguyện cho cô. Trải nghiệm game quá tệ, nguyện kiếp sau không muốn đến. Tiểu nương tuy nhiên nhìn bẩn bẩn, nhưng trông cũng không tệ. Về tôi sẽ dạy cô tập yoga thì sao? Ha ha. Muốn làm gì? Dắt tôi đi, dắt tôi đi. Sử viên cậu dừng tay lại cho tôi. Thả cô gái đó ra. Khải Hoa, anh đến cứu tôi à? Người này chính là Lương Khâu, bạn trai cũ của bạn Châu Khải Hoa. Bên cạnh anh ấy còn có Lý Oánh Đắc Thắng. Sử Viêm, đây là chị dâu của ngươi. Muốn tập yoga cũng là để tới trước. Châu Khải Hoa, tôi mù thật rồi. Tôi đã theo anh 6 năm, tôi không thấy anh là một tên cặn bã như vậy. Tôi đã bán nhà, dùng hết tiền tiết kiệm, đổi ken trị chống nắng mới cứu mạng anh. Sao anh lại đối xử với tôi như vậy? Cô nói cô là người bán mới đổi cho tôi một loại kem chống nắng. Dương Thu Vũ, cô cút đi cho tôi. Đừng có muốn phá hỏng tình cảm của chúng tôi. Tôi và Châu Ca mới là tình yêu đích thực. Cô là cái quái gì vậy? Châu Khải Hoa, Lý Oánh, Sử Viêm, tôi nhớ rồi. Mà lúc này, Sử Viêm lại trắng trợn bắt đầu cướp vật tư. Mấy người ra xe lấy đồ, những người khác cút đi. Vụ cướp vật tư ở biệt viện Tây Sơn không chỉ ở tòa 3. Tòa 3, tiếng súng vang lên, hầu hết mọi người đều bắt đầu cướp. Châu Khải Hoa và những người khác cướp hàng cứu trợ của 3 tòa nhà. Đám tiểu đệ Trịnh Đại Hải kia dựa vào nhiều người cũng bắt đầu cướp. Tây Sơn Thập Tam Thái Bảo cũng không quen với bất cứ ai, bắt đầu khẩn cấp. Vương Quế Phân càng là ác hơn. Đứa con trai, cả nhà không gửi hàng cứu trợ. Trong khu hoàn toàn chạy loạn, hiện tượng ngày tận thế vô cùng hỗn loạn, cuối cùng cũng bùng phát vào lúc này. Thời gian dần đến sáng sớm, đột nhiên một tin nhắn bất thường làm rối tung đầu tôi. Trong ngày tận thế, khi bên ngoài hỗn loạn, tôi đột nhiên nhận được một tin nhắn bất thường. Chào anh Lâm Vân, đây là trung tâm chỉ huy cứu trợ thảm họa thành phố Hoàng Hải, nước Hoa Hạ. Bây giờ bạn đã nhận được chính thức của thành phố Hoàng Hải lối vào nơi trú ẩn thiên tai. Đủ điều kiện, xin vui lòng đến địa điểm được chỉ định trong vòng 3 ngày. Sau 3 ngày sẽ không thể vào được. Đây là cơ hội sống sót cuối cùng của anh. Xin hãy cân nhắc cẩn thận, đừng công bố thông tin này nói với bất kỳ ai. Thông tin này là thông tin mật chính phủ. Một khi công bố chính thức sẽ mạnh mẽ truy cứu trách nhiệm. Trung tâm chỉ huy chống thảm họa Hoàng Hải chính thức của Hoa Hạ. Cái gọi là tin nhắn chính phủ này cuối cùng còn mang theo tọa độ vị trí. Tôi trực tiếp nhấp vào xóa, hoàn toàn bác bỏ. Đê mê, chỉ là muốn xem tôi có 10 tỷ kia không. Lão tử đâu có bị điên, sẽ gặp ngươi cơ chứ.
Tôi chưa bao giờ nhận được tin nhắn trong kiếp trước. Kiếp này nhận được rồi. Tưởng rằng tôi không biết sao. Tôi nói chính phủ làm sao có thể vô cớ làm mẹ thánh, gửi hàng cứu trợ. Điều này là để ổn định những người bình thường cho họ. Hy vọng gần đây trước khi giới thượng lưu rút lui đừng làm loạn. Mà lúc này, đột nhiên có một hình ảnh trên máy bay không người lái của tôi. Trong ảnh Lương Thu Vũ thần tình tuyệt vọng uống rượu. Khuôn mặt tối tăm đầy căm hận. Người phụ nữ từng bị tổn thương và phản bội, bây giờ sống không bằng chết. Lão nương ta tuyệt đối không thể chết. Ít nhất là trước khi rớt lũ súc vật các người. Không thể chết. Sau đó, cô ấy đã gửi một tin nhắn gây sốc trong nhóm. Súng, tôi cần súng. Ai cho tôi một khẩu súng? Bây giờ bảo tôi làm gì tôi cũng làm. Tôi suy nghĩ một lát, quyết định liên lạc với cô ấy bằng Exclan. Đừng nhúc nhích, súng thật. Cái này cho tôi à? Thỏa thuận kết thúc nó là của cô. Vẫn là thói quen cũ, vẫn là công thức ban đầu. Nhưng tôi không chắc Lương Thu Vũ có thể nhân lúc tôi không để ý mà rớt tôi không. Vẫn sẵn sàng thỏa thuận thẳng thắn với tôi. Cứ như vậy cho đến ngày mồng 10 tháng 1. Đất nước xinh đẹp cuối cùng cũng tuyên bố kết thúc. Ngày tận thế đã đến 10 ngày rồi. Do sức mạnh toàn cầu có hạn, mọi người chỉ có thể dựa vào sức mạnh của chính mình để tìm kiếm sự sống còn. Nhưng đối với ký ức kiếp trước của tôi, tin tức này thực sự đã đi trước một thời gian dài. Xem ra bởi vì mình tái sinh tích trữ vật tư, thay đổi nhiều nhân của. Ngay lúc này, một tin tặc được gửi từ Nga, như một tia sáng trong bóng tối. Lần nữa, đến tay tất cả những người sống sót trên thế giới. Nước Nga giờ đã trở thành toàn bộ vùng đất tốt nhất thế giới cho con người sinh sống. Bây giờ chỉ cần mỗi người trả 10 cân gạch vàng, bạn có thể sống sót ở hồ Bê Cân mãi mãi. Căn cứ sống sót. Tin tức chính phủ thực sự này chỉ trong nháy mắt đã làm bùng nổ cả thế giới. Các chủ nhân của biệt viện Tây Sơn cũng rất bối rối. Để mẹ nó, sao lại nói dễ dàng vậy? Tiền mà ta tham cả đời vì đói. Dùng 20 cân gạch vàng đổi 20 túi chân gà hỏng. Cái đời mẹ, đây là cuộc sống của hai chữ sinh tồn sao? Ai biết tên mạng đại kiều tiểu kiều đó rốt cuộc sống ở đâu? Tôi đã bỏ ra 40 cân vàng để tìm anh ta. Tôi nói 20 cân để trả tiền. Tôi thấy từ một biệt thự ở Lâm Vân và nhà Kiều Kiều, máy bay không người lái bay ra ngoài chứa vàng thỏi. Bạn muốn những viên gạch vàng, hãy tìm chúng. Đợi đến khi họ đến Nga cũng không kịp rồi. Đại kiều tiểu kiều mà họ nói tới, hóa ra là chỉ vợ tôi Kiều Kiều, mà chúng tôi cố tình chuyển qua chuyển lại. Các ngươi sợ là không biết, hồ Bê Cần sắp bị tôi đào hết rồi. Cho dù các người đi cũng không chắc sẽ sống sót. Tôi cười, mặc áo chống đạn, đón áp y hi xà u. Với cả nhái, còn mang cả cái này ra chơi sao? Đây là nước Hoa Hạ. Ngươi có súng, ta có thể hiểu. Đấy mẹ, ngươi còn lấy đâu ra đại bác? Đám người kia sợ hãi chạy trốn, không quay đầu lại. Viên gạch vàng cũng không muốn nữa. Không muộn đâu, tôi nhanh chóng mở cửa, đi chiếc xe của tôi trước ngày tận thế. Sau đó, con rồng giống như một quả bóng để đá, đập chúng lộn loạn hết lên. Vào thời điểm quan trọng này, một nhân viên chính thức cầm súng đứng trước xe. Lâm Vân bây giờ lập tức dừng xe, nếu không tôi sẽ bắn anh. Cùng lúc cỗ xe ngày tận thế đang dần biến mất, Lý Oánh đột nhiên xuất hiện, nhặt súng và đạn dự phòng trên mặt đất, lại biến mất trong bóng tối. Bên ngoài nhà kho ở tầng dưới nhà Kiều Kiều cũng tụ tập một đám người mất đi lý trí. Họ điên cuồng đập cửa, tuyệt vọng muốn đột nhập vào trong. Các người đi đi, nếu không tôi sẽ bắn. Nhưng Kiều Kiều chỉ có một phát súng. Đối mặt với tình huống như vây thành zombie, hỏa lực rõ ràng là không đủ. Trong thời điểm quan trọng này, cỗ xe ngày tận thế của tôi lao tới như một tia chớp, dễ dàng phá vỡ đám đông đang vây hãm. Sau đó tôi lập tức mở không gian, nhận 20 triệu đô la vật tư từ kho của Kiều Kiều. Sau đó Kiều Kiều nhảy từ tầng 2 xuống. Tôi chưa lên xe. Đám người này thấy tôi và Kiều Kiều đi xa, tưởng không còn đe dọa, lập tức lao về phía trước như đánh máu gà, điên cuồng đâm vào nhà kho. Nhưng giây tiếp theo, tất cả bọn họ nhìn thấy mặt trời trong nhà kho. Người vợ đầu tiên của tôi vào thành công ngôi nhà an toàn của tôi. Anh ra ngoài cho tôi chưa tắm xong. Lát nữa anh tắm sau, đã là vợ chồng với nhau rồi, có chỗ nào mà chưa nhìn thấy chứ? Cả người đều đang bốc mùi. Chồng lao lưng cho em. Ô, hôm qua để bảo vệ nguồn cung cấp ngày tận thế, Kiều Kiều tiêu tốn rất nhiều sức lực. May là bị Lâm Vân lái xe chiến xa ngày tận thế cứu về. Hi hi. Lâm Vân, tôi hơi đói rồi. Muốn ăn gì? Tôi biết là mọi thứ. Ăn qua mì kiểu mạch chưa? Thêm cay thêm tê. Nhưng nghĩ đến một bát man là tăng 13 lần.
trong lòng lại có chút xấu hổ. Chờ đấy đi, 20 phút thôi. Sau đó vào bếp, Lâm Vân từ trong không gian lấy ra một bát ma lơ tăng. Lâm Vân, đây là anh làm sao? Mùi này như thế nào với cái ở chợ đêm? Hương vị của sợi gạo cầu giống hệt nhau. Tôi thích mùi nhà của anh ấy nhất. Tay nghề của anh tốt như vậy sao? Tôi cười ở một bên. Chuyện tôi có không gian, không thể để cho Kiều Kiều biết được. Dù sao thì ngày tận thế đến đề phòng người khác là không thể. Sau khi ăn, Kiều Kiều bắt đầu xem phòng của ngôi nhà an toàn. Mở một cánh cửa, đột nhiên nhìn thấy thú cưng Phương Tử của mình. Phương Tử vừa nhìn thấy chủ cũ Phương Tử, chạy đến đây ngay lập tức để được ôm. Và khi Amber nhìn thấy Kiều Kiều, trực tiếp quay lại lồng chó, tự đóng cửa lại. Amber bé sợ chị làm gì vậy? Không quen chị sao? Con chó của tôi đã rất hạnh phúc rồi. Bữa ăn có thịt, mà lại có rất nhiều đồ chơi. Ngoài ra còn có một cô vợ nhỏ chưa đủ tuổi. Không ra được thì sao? Lâm Vân không phải cũng không ra được nhà an toàn sao? Sống tốt trong phòng của mình, không phải tốt sao? Lâm Vân, anh thật giỏi đấy. Nuôi chó ngoan ngoãn như vậy. Tại sao tôi không có khả năng này? Tôi dạy ai vậy? Kiều Kiều nhờ tới Lý Oánh. Cô ấy cảm thấy cuộc sống của mình quá thất bại. Lâm Vân không quản Kiều Kiều về nhà xem, chỉ là ở trên giường chán ngán nhìn điện thoại thôi. Xem video này đi. Lâm Vân này là kẻ giết người. Trong nhà có súng. Một phát súng rất chất hơn 100 người. Thương tích nghiêm trọng là vô số. Cái gì thế? Nhìn tôi xem. Lâm Vân lái một chiếc xe chống nổ ép suốt đường đi, làm cho máu chảy thành sông và xác chết ở khắp mọi nơi. Nhân viên chính phủ đều bị hắn đè chết. Chiếc xe đó đều bị nhuộm đỏ hết rồi. Bây giờ gia đình muốn nhận thi thể, không thể biết ai là ai. Thu xác cũng không cần sao. Ngay lúc này, trong nhóm toàn là tin tức mắng Lâm Vân. Tôi nghĩ mọi người nên đoàn kết để đánh bại Lâm Vân. Lâm Vân tàn nhẫn vô nhân, giết người thành quen. Nếu Lâm Vân không chết, một ngày nào đó hắn sẽ giết tất cả chúng ta. La Vân chính là một tên súc sinh không ai dạy, sinh ra con cái đều không có lỗ đít. Ngay lúc này, những lời của Trịnh Thục Nhã đều khiến Lâm Vân tức giận. Mắng tôi có thể, nhưng anh không thể mắng mẹ và con tôi. Mở thông tin xem một chút Trịnh Thục Nhã. Đây không phải là con dâu của Vương Quế Phân sao? Thảo nào ý kiến về tôi lớn như vậy. Vậy tôi sẽ chơi với các người. Sau đó Lâu Vân dùng Iclan gửi tin nhắn Trịnh Thư Nhã. Đừng nhắc đến chuyện Lâm Vân. Hàng cứu trợ chính thức của tòa nhà này đâu rồi? Tại sao tôi không nhận được? Có phải tất cả đều để nhà bạn lấy riêng không? Theo tôi biết, tòa nhà này không bị cướp. Để mẹ chồng bạn Vương Quý Phân nói một lời. Nhà tôi không còn gì để ăn nữa rồi. Không ăn cơm nữa đừng nói là đánh ngã Lâm Vân. Tôi đang đói xác chết đây. Dùng xác chết hun khói xác chết. Eccolan của Lâm Vân. Trịnh Thục Nhã và Vương Quế Phân sốc. Vương Quế Phân không nói chuyện, chỉ là sợ họ hỏi về vật tư. Điều này mới khiến Trịnh Thục Nhã nói chuyện. Đừng nói dối. Hàng cứu trợ chính thức hoàn toàn không được gửi đến. Có lẽ là nửa đường đã bị người khác cướp đi rồi. Nhà tôi chỉ có chút lương thực, đã sắp không còn để ăn nữa rồi. Không thể nào. Nhà tôi ở tầng 2. Hôm đó tôi thấy rõ, chiếc xe tải chính phủ có logo chính thức dừng trước tòa nhà. Tôi là nhà bên trên của Vương Quý Phân. Tôi nghe thấy họ di chuyển đồ đạc. Và còn rất nhiều nữa. Lớn như vậy, theo thằng chó đẻ Vương Quế Phân gia đình. Nói gì vậy? Tất cả chủ sở hữu của 4 tòa nhà mang cho tôi bộ sưu tập thiết bị. Nhà Vương Quế Phân ở tầng 4 phòng 403. Trong nháy mắt, Vương Quế Phân và Trịnh Thục Nhã đã chết lặng. Cả nhà chỉ có 4 người. Làm thế nào để chặn một tòa nhà? Lâm Vân cười, lấy máy bay không người lái ra. Hóa ra nhà Vương Quế Phân ở 4 tòa nhà. Vậy thì bản thân sao có thể bỏ lỡ livestream được? Trịnh Thục Nhã tức giận, nhanh chóng lên phòng đánh thức chồng. Ông xã, mau tỉnh lại đi. Chủ nhân của 4 tòa nhà Minh Vân Sơn đến nhà chúng ta cướp lương thực rồi. Anh mau nghĩ cách đi. Lâm Vân cái con chó này. Tôi không tới làm phiền hắn, mà hắn lại để làm phiền tôi. Vợ đừng sợ, có anh ở đây. Không ai muốn động đến nhà chúng ta một hạt thức ăn. Lý Vũ trực tiếp rút ra thanh đao, trong mắt sát khí đầm đầm. Chỉ cần canh cửa, tự mình chém chết mấy cái rác rưởi. Đám người này sợ quá, sau này tuyệt đối sẽ không dám đến. Lý Vũ không đợi bọn họ đập cửa, trực tiếp chủ động mở cửa. Vật tư ở trong nhà, đập cửa, có bản lĩnh vào nhà lấy đi. Hắn vốn là một tên trùm xã hội đen, chặt người thôi mà. Đây đều là những cảnh bình thường, đám người này không ngốc. Bây giờ xông vào là chết. Về nhà lấy nắp nồi bảng điều khiển, chỉ cần cầm dao. Vật tư là của chúng ta. Lâm Vân cười, gửi một câu trong nhóm. Lấy thớt lên không phải còn cắt các người sao? Đeo khẩu trang, kính mắt vào, dùng bình cứu hỏa xịt vào kính và miệng. Các bạn một tòa nhà mấy bình chữa cháy đều không đủ sao? Theo chỉ dẫn của Lâm Vân, chủ quản lý tòa nhà 4 giống như một cơn ác mộng. Không đến 3 phút, có 3 người đàn ông mạnh mẽ với 3 bình chữa cháy, xịt thẳng vào mồm mắt của Lý Vũ. Thằng khốn này, các người không chơi được. Địch mẹ, các người làm tấn công lén lút. Mày có dám làm một trận với tao không? Lý Vũ bị bột khô sặc không thở được,
mắt không mở được. Chỉ có thể tùy tiện vung dao Samu ra trong tay, không cho họ tấn công. Phun bình chữa cháy xong, ba người đàn ông mạnh mẽ cũng không cần chai rỗng trực tiếp toàn lực ném hướng về Lý Vũ. Địch mẹ mày, còn muốn chém người hả? Thế giới ngầm phải không? Ngươi có giỏi thì tiếp tục chém đi, rót hắn diệt trừ hậu họa. Tình huống gì vậy? Hắn không chớt thì chúng ta chớt, ăn cắp vật tư của tôi, không cho tôi chữ lương thực. Giết ngươi là đúng rồi. Một nhóm người cầm thanh tắc lên đánh hội đồng hắn. Đối với Lâm Vũ chính là oán trách. Đừng đánh tôi, các người lấy đồ đi. Đừng làm tổn thương người, được không? Cha của Lý Vũ, Lý Đại Quốc xông vào bảo vệ con trai. Nằm thẳng lên người Lý Vũ, sử dụng cơ thể để đỡ những phát đánh cho con trai mình. Thật tội nghiệp thiên hạ cha mẹ. Mặc kệ bình thường Lý Vũ mắng ông ấy là đồ vô dụng như thế nào, lúc này ông ấy là người cha dũng cảm nhất. Không lâu sau, Lý Đại Quốc người đầy thương tích, không có động tính. Người đi vào phía sau, không phải lần đầu tiên tấn công Lý Vũ và Lý Đại Quốc, mà là vào nhà điên cùng cướp vật tư, bánh quy nén, đồ uống đóng hộp. Rau muối nhỏ nhìn thấy gì cướp cái gì. Ông xã, tỉnh dậy đi ông xã. Nếu anh chớt, sau này em sống như thế nào? Vương Quế Phân và Trịnh Thục Nhã ngồi trên mặt đất vừa khổ vừa kêu. Lâm Vân nhìn cảnh này, uống một ngụm bia nhỏ, hay lắm. Các người không sao, tìm việc gì đó để lột phân lên người tôi không cần phải làm gì cả, trời đều trời chớt các ngươi. Sau một thời gian dài, Trịnh Thư Nhã bắt đầu kiểm tra Lý Đại Quốc, tình hình của Lý Vũ. Phát hiện Lý Đại Quốc đã cứng rồi, mà Lý Vũ còn có khí. Cha Lý Đại Quốc, trận hầu như hết các phát đánh cho anh ta. Kiểm tra vết thương của Lý Vũ, tay trái bị gãy, trên đầu cũng có một vết rách rất lớn. Làm sao đây? Ở nhà có chút thuốc chống viêm. Vết thương nặng như vậy còn sống được hơn con không? Không cứu được cũng được cứu, nếu con trai tôi chớt. Cả hai chúng ta đều phải chớt. Mẹ ơi, bây giờ đồ ăn trong nhà đều hết rồi. Cho dù tối nay tới nước, nhà chúng ta sống thế nào đây? Lý Vũ bị thương nặng như vậy, không có gì để ăn, anh ấy kiên trì không được lâu nữa đâu. Ai nói trong nhà không có đồ ăn? Không phải là có sẵn sao? Miễn là ta còn sống, miễn là con trai ta còn sống, ta làm gì cũng được. Nói rồi Vương Quế Phân đưa mắt về phía những người đã chớt. Mẹ đùa con đấy à? Lão phế vật này sống chỉ là lãng phí lương thực. Ông ta chớt rồi cũng có chút tác dụng. Chỉ cần lấy thịt của ông ta cho con trai ta ăn, con trai ta sẽ sống sót. Trịnh Thục Nhã nhìn thấy cảnh này hoàn toàn không nhìn được nữa. Chạy vào nhà vệ sinh và nhìn vào nhà vệ sinh là một cơn nôn khan. Nếu tôi chót rồi, có phải cũng sẽ bị hắn móc tim móc phổi không? Trao đổi chuyên sâu. Không được, tôi phải ra khỏi nhà này. Lúc này Lâm Vân liền gửi video vào nhóm chủ sở hữu. Chẳng mấy chốc nhóm chủ sở hữu liền sôi sục. Vương Quế Phân, bà là một mụ xấu xa, với cả lìn. Tôi cứ tưởng Lâm Vân đã đủ vô nhân tính rồi. Vương Quế Phân, bà mới là sói khinh thật sự. Các anh em thật sự không được rồi. 3 ngày rồi chưa ăn cơm. Trứng cá sấu của tôi đều bị tôi cắt nhỏ nấu súp uống hết rồi. Ai còn có đồ ăn? Cho tôi một miếng ăn, tôi đem mạng cho người cũng được. Ăn chó đi, những ngày này tôi ị chó ăn. Tôi không chết đói, chó cũng không chết đói. Ban đầu tôi chưa quyết định ăn thịt con chó của mình. Hôm nay tôi phát hiện ra tôi vẫn chưa đủ nhẫn tâm để sống. Vương Quý Phân đã ăn hết con chó da của mình. Một mạng người là cái gì? Ngày thứ 11 của ngày tận thế. Biệt viện Tây Sơn này là khu dân cư siêu lớn với hơn 100.000 người. Tỷ lệ tử vong trên 40%. Tình hình sống ở nông thôn tốt hơn nhiều. Trong nhà Trần Chi Ma Lan dự trữ lương thực đều có. Không có thói quen ăn một bữa mua một bữa. Lâm Vân bên này mở ra một bình minh chống rỗng phòng. Đặt